Máy rửa bát 15 bộ Junger Leopard DWJ-143, sở hữu thiết kế sang trọng với bảng điều khiển cảm ứng dễ dàng thao tác, tích hợp hàng loạt công nghệ hiện đại, tiên tiến hàng đầu hiện nay. Công nghệ sấy khô chuyên sâu Junger Super Tech hỗ trợ làm khô chuyên sâu cho toàn bộ chén bát, tiết kiệm năng lượng hiệu quả với công nghệ tái tạo năng lượng. Công nghệ khử khuẩn bằng tia UV Junger Virus Killer Tech tiêu diệt 98,6% vi khuẩn bám trên bát đĩa, bảo vệ sức khỏe của cả gia đình. Công nghệ Junger Super AI Cleaning tự động nhận diện độ bẩn của nước và vật dụng, tiết kiệm điện nước. Công nghệ khử mùi bằng gió tươi đối lưu Junger Fresh Air ngăn ngừa sự ngưng tụ hơi nước lên bề mặt bát đĩa và đánh bay mùi hôi trong khoang máy. Tính năng rửa nửa tải Junger Half Load cho phép người dùng lựa chọn rửa bát ở một dàn trên hoặc một dàn dưới với thời gian và lượng nước tiêu thụ ít hơn, tiết kiệm hơn. Cùng với đó là 6 chương trình rửa đa dạng cộng 2 chức năng chuyên sâu, đáp ứng mọi nhu cầu của người dùng. Máy rửa bát Junger Leopard DWJ-143, sạch khô hoàn hảo. Junger, German Spirit.